Xin chào tất cả mọi người và rất vui được gặp lại tất cả mọi người trên kênh YouTube Khu vườn thú vị. Và đây là một số cây lan hồ điệp đã cho hoa ở tại khu vườn của mình. Và mình đã chăm những cây hoa này bằng các chất hữu cơ. Nhưng mà việc kích thì mình đã sử dụng từ VTL17 hoặc là các loại phân bón qua lá như là 6-30-30. Và cây lan hồ điệp này của mình đã sử dụng VTL17 để mình kích. Và mình đã quay ở những video trước, nó đã bị vàng lá rất là nhiều. Và đây là vết kích cũ, mọi người có thấy được cái chấm màu hồng ở trên nách lá hay không? Ngay chỗ đó mình đã nhỏ VTL17 và sau 7 ngày nó đã lên một cái chồi này. Để mình bật đèn flash lên cho mọi người dễ thấy. Mình sử dụng VTL17 để kích cây lan hồ điệp này và mình nhỏ một giọt lên ngay chỗ nách lá và nó giúp cho cây nó ra được một vòi hoa. Nhưng mà khi mình kích bằng VTL17 nó đã khiến cho cây bị sốc và có thể dẫn đến cây bị chết. Nhưng mà may mắn cây của mình vẫn sống được và chỉ rụng được 2-3 lá. Và mình sẽ gỡ cái phân cho mọi người cùng thấy. Vòi hoa này mình đã kích bằng VTL17 được 7 ngày. Và nội dung của video này mình sẽ trồng cây lan hồ điệp này trong chiếc chậu nhựa trắng này. Và mình sẽ sử dụng giá thể là đất nung. Và mình đã làm ở những video trước, mình đã nói về ưu điểm khi trồng bằng đất nung. Để trồng cây lan hồ điệp này, mình sẽ loại bỏ đi một ít phần rêu cũ và mình giữ lại phần loại rêu để giúp cho cây nó có khả năng giữ nước. Tại vì cây mình đang nuôi một vòi hoa cho nên mình sẽ không có bỏ hết toàn bộ phần rêu. Và đặc biệt thứ hai là mình sẽ không có cắt rễ, tại vì khi mình sẽ cắt rễ làm cho cây nó sẽ bị tổn thương, có thể gây cho cây bị thối nhũn hoặc là nhiễm các loại vi khuẩn, cho nên mình chỉ bỏ rêu và trồng lại. Và phương pháp này rất là đơn giản. Mình loại bỏ phần rêu cũ và chỉ giữ lại phần loại rêu. Và cái loại rêu này đã được ngày xưa lúc mà cây lan hồ điệp này trồng vào. Và cái này mình giữ lại để giúp cho cây nó có khả năng giữ lại nước. Sau khi xử lý lớp rêu cũ là mình được kết quả như thế này. Và mình sẽ không có cắt những cái phân rễ, tại vì cây đang nuôi một cái vòi hoa, mình cắt sẽ khiến cho cây bị tổn thương. Mình cũng đã nói như ban đầu, mình chỉ làm sạch những rêu thôi, còn lại rễ thì mình sẽ giữ lại. Và mình chỉ sử dụng một chiếc kìm nhỏ để loại bỏ những chiếc lá vàng bị bệnh hoặc là nơi trú ngụ của vi khuẩn. Ở những nách lá vàng này là nơi trú ngụ của vi khuẩn và nấm bệnh rất là nhiều. Khi mình tưới vô tình sẽ làm cho cây này nó bị nhiễm vi khuẩn qua các vết thương, cho nên mình sẽ xử lý các lá vàng như thế này. Để sát khuẩn cho cây, mình tiến hành sẽ sử dụng oxy già này để nhỏ vào những nách lá, nơi trú ngụ vi khuẩn và nấm bệnh, để sát trùng những vết thương này. Và sau khoảng 5 đến 10 phút khi vết thương nó khô thì mình sẽ tiến hành mình trồng cái này vào trong chậu. Và đây là VTL17 mình đã nhỏ vào này, mình sẽ bóc ra cho mọi người cùng xem. Nó rất là dễ bong ra. Và đây, mình nhỏ vào điểm đấy và nó đã lên một cái vòi hoa. Rất là hiệu quả. Để trồng cây lan hồ điệp của mình vừa xử lý kích hoa xong, mình đã sử dụng một chiếc chậu nhựa có những lỗ thoát nước bên dưới. Và để giúp cho cây thông thoáng, mình sẽ sử dụng những cái đất nung này để trồng cây. Và ở giai đoạn ban đầu, lúc cây đang phát triển vòi hoa
thì hiện tại mọi người có thể sử dụng các loại phân bón qua lá để tưới cho cây, và bộ rễ của nó đang bị tổn thương, cho nên chỉ tưới nước và sẽ tưới nước vào trên những cái đất nung này sẽ giúp cho rễ nó sẽ hấp thu nước rất là hiệu quả. Và để cố định cây lan hồ điệp, mình sẽ để khoảng nửa phần đất nung và phần trên mình sẽ sử dụng những viên còn lại mình sẽ chèn vào để giúp cố định cho cây. Đặc biệt khi tưới nước cho cây, mọi người sẽ sử dụng nước sạch để tưới cho phần rễ, không nên sử dụng các loại phân bón, nó sẽ làm cho cây bị thối nhũn hoặc là bị sốc, khiến cho cây có thể bị chết đấy. Tại vì mình sẽ trồng cây lan hồ điệp này của mình ở trong nhà, cho nên mình dùng chiếc đĩa này để ngăn cái sự chảy nước. Khi mà mình sẽ tưới cây lan này, nó sẽ chảy ra trong nhà, sẽ gây dơ. Vì cây lan hồ điệp này của mình mới trồng rất là yếu, cho nên mình sẽ sử dụng nước sạch để tưới cho cây thôi, không sử dụng bất kỳ các loại phân thuốc khác. Và 1 đến 2 ngày sau thì mình sẽ sử dụng từ nha đam hoặc là từ nước vo gạo để mình tưới cho cây. Và mình xin kết thúc video tại đây. Nếu mọi người thấy video này hay và hữu ích, có thể cho mình xin một nút like và một nút đăng ký để ủng hộ kênh. Xin chào và tạm biệt tất cả mọi người ở những video tiếp theo.